Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món bánh làm từ bột mì vô cùng ngon. Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Đặc biệt, không cần phải nhồi bột. Chỉ cần khoảng 2 phút để trộn bột thì thành phẩm bên ngoài vừa giòn, phần bên trong thì mềm xốp, nhân thì đậm đà. Theo cảm nhận của Hana, ăn còn ngon hơn bánh bao chiên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm phần vỏ bánh, mình cần có 350g bột mì đa dụng, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Muối giúp cho bột có độ đàn hồi hơn. Rây đều hỗn hợp bột và muối vào tô. Đây là loại bột rất ướt nên nước chiếm 90% lượng bột. Với 350g bột, mình sẽ dùng 315ml nước, thêm vào 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê men nở. Đường giúp cho men hoạt động tốt hơn. Khuấy đều hỗn hợp nước và men cho thật là hòa quyện với nhau. Sau đó cho hết vào bột. Mình không cần phải nhồi bột, chỉ cần dùng muỗng trộn đều bột từ dưới lên, cho phần bột và hỗn hợp men nước thật là hòa quyện với nhau. Thời gian trộn khoảng 2 phút. Bọc kín tô bột lại và để nơi ấm cho đến khi bột nở gấp đôi. Thời gian ủ bột không chính xác, tùy thuộc vào chỗ nơi cô bác, anh chị và các bạn ở, thời tiết nóng hay lạnh. Trong khi chờ bột nở, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Nhân thì nấm mèo Hana sử dụng 10g. Sau khi rửa sạch, ngâm nước ấm cho nấm mèo nở. Sau đó rửa lại một lần nữa và đem đi cắt nhỏ. Hành tây mình dùng 150g, cũng đem cắt hạt lựu nhỏ. 150g thịt xay. Cho vào 3 muỗng canh nước, giúp cho phần thịt này tơi ra không bị đóng cục khi xào, đồng thời làm cho thịt ăn mềm ngon hơn. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Khi dầu nóng thì cho hết hành tây vào, xào khoảng vài phút cho tới khi hành có màu hơi vàng nhẹ. Làm như vậy, phần hành mình sẽ thơm ngon hơn và nhân không bị ra nước. Khi hành có màu hơi vàng nhẹ thì mình tắt bếp và vớt hết phần hành tây này cho ra ngoài tô. Dầu ăn còn lại thì mình cho trở lại bếp đun nóng lên. Sau đó cho nấm mèo vào, xào khoảng 2 phút. Làm như vậy, nấm sẽ khử được mùi hôi, giúp cho nhân thơm ngon hơn. Nấm mình cũng cho ra ngoài tô chung với phần hành và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, thêm vào nửa muỗng canh dầu và đun nóng lên. Khi dầu nóng, cho 1 muỗng canh đầu hành lá cắt nhỏ vào, xào cho tới khi hành thơm thì cho hết chén thịt lúc nãy vào, xào khoảng 2 phút. Sau 2 phút, gia vị nêm vào gồm có 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm và nửa muỗng canh dầu hào. Mình sẽ xào hỗn hợp thịt này ở lửa vừa cho tới khi phần thịt rút hết nước và nhìn vào chảo giống như dưới đáy chảo chỉ còn dầu thì mình tắt bếp. Cho thịt ra ngoài tô và để cho nguội.
Khi hỗn hợp thịt đã nguội thì mình trộn đều lên. Để cho nhân được thơm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 2 muỗng cà phê tiêu đập dập. Tiêu đập dập sẽ thơm ngon hơn là tiêu xay. 25 g hành lá cắt nhỏ. Để giúp nhân không bị ra nước thì mình thêm vào 25 g bột chiên xù. Bột chiên xù cho vào nhân sẽ ngon hơn là mình dùng bột bắp. Trộn đều hỗn hợp này lên. Nếu nhà cô bác anh chị và các bạn có hành phi thì thêm vào 2 muỗng canh hành phi giúp cho nhân được thơm ngon hơn. Trộn đều và để qua một bên. Một điều cần lưu ý là nếu chỗ thời tiết cô bác anh chị và các bạn hơi nóng thì mình làm nhân trước, vì nếu mình làm nhân sau, thời gian ủ bột rất là nhanh, có thể không kịp. Đây là khối bột của Hana sau khi ủ nở gấp đôi, có rất là nhiều bọt khí xung quanh thành tô. Bây giờ mình sẽ cho vào bột nửa muỗng canh dầu ăn và thoa một ít dầu vào tay để chống dính. Sau đó dùng tay kéo bột từ ngoài vào chánh giữa, làm như vậy khoảng 2 phút để ép phần bọt khí có trong bột ra. Sau 2 phút, phần bột bây giờ không còn dính tô nữa. Mình sẽ dỡ bột lên và gập thêm khoảng 1 tới 2 lần giống như cách Hana đang làm. Với trọng lượng bột và phần nhân hôm nay, mình sẽ làm 7 cái bánh. Vì bột rất là dính và mềm nên mình cần chống dính kỹ trước khi đặt bột lên. Chia bột ra làm 7 phần, mỗi phần Hana cân được khoảng 90 g. Túm tròn bột lại, cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết và để bột qua một bên. Vì bột rất mềm và dính nên mình cần dùng chảo chống dính để chiên bánh. Cho vào chảo khoảng nửa lít dầu ăn và đun nóng cho tới khi dầu sôi tim. Lúc này mình mới bắt đầu đi bọc nhân. Thoa một ít dầu ăn chống dính vào tay. Nếu cô bác anh chị và các bạn đặt bột lên tay, bột mềm chảy qua kẽ tay khó gối nhân. Vì vậy mình sẽ dùng một cái dĩa nhỏ, thoa một ít dầu ăn lên dĩa để chống dính, sau đó đặt bột lên dàn đều ra và cho nhân vào. Mỗi phần bột như vậy mình cho khoảng 1,5 vá nhân, loại vá nhỏ để múc lẩu. Sau đó chỉ cần kéo bột từ ngoài túm vào, mình chỉ cần để ý phần nhân không bị xì ra ngoài là được. Bột sau khi làm xong, mình sẽ cho vào chảo chiên liền và cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết phần bột còn lại. Tùy theo kích thước của chảo mà mình chiên nhiều hay ít. Khi cho bột vào chảo xong, mình dùng cái phới dẹp hoặc là cái vá nhúng một ít dầu ăn để chống dính, sau đó đè cho phần bột bánh này hơi dẹp xuống một xíu, chiên cho tới khi bánh vàng đều hai mặt thì mình vớt ra. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích ăn trứng gà hoặc trứng cút, mình cũng có thể thêm. Với trứng gà, mỗi cái bánh mình cho khoảng 1/4 trứng gà luộc.
Chiên bánh ở lửa vừa. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ trở bánh để cho bánh được vàng đều hai mặt. Vì phần nhân mình đã làm chín rồi nên phần bột bánh mình chiên rất nhanh. Chỉ cần bánh vàng là mình vớt bánh ra, tiếp tục cho phần bột khác vào và chiên cho tới hết. Với cách làm bột đặc biệt này, phần bột bánh ăn ngon hơn cả bột bánh bao chiên bình thường. Bánh rất là mềm và xốp, vỏ bên ngoài hơi giòn giòn, dai dai. Phần nhân thì rất là vừa ăn. Nếu cô bác anh chị và các bạn ăn không hết, mình có thể để vào tủ lạnh qua ngày hôm sau. Mình cho vào lò vi sóng hâm nóng lại, bánh ăn cũng rất là ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn có thêm một món bánh cho gia đình của mình vào buổi sáng. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.